Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò nướng nha. Một món bánh truyền thống, mềm dẻo, béo và thơm ngon nữa. Bánh thì mình có thể nướng chảo hoặc là mình nướng bằng cái khuôn. Có rất là nhiều rễ tre nè. Bánh thì mềm và mình để cả ngày không có bị khô cứng. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 300g bột gạo lọc á. Bột gạo dạng hạt vậy nè, thì mình lường một chén ăn cơm là chén vung lên luôn. Và bên đây là 50g bột năng, 100g cơm rượu nha, thì các bạn có dùng luôn cái phần cái và phần nước luôn. Và một muỗng cà phê men khô, 250ml nước dừa, ở đây là mình dùng nước dừa tươi cho nó ngon ha. Và bột gạo mình dùng là bột gạo này nè. Cho hết 300g bột gạo, 50g bột năng vô trong cái thau, 100g cơm rượu. Cơm rượu này thì mình sẽ để đường link cách làm ở dưới phần mô tả, hoặc là các bạn không có làm thì mình mua sẵn, các bạn sẽ bóp sơ qua ha, cho nó đều vô cái phần bột. Nước dừa tươi này thì mình cho vô từ từ thôi. Nước dừa tươi có cái độ chua và ngọt, giúp cho cái phần bột của mình nó nhanh dậy và cái bánh nó mềm, có nhiều rễ tre trong. Mình cho vô xong thì bây giờ các bạn sẽ trộn đều rồi cái mình cho men vô nha. Một muỗng cà phê men thì mình dùng là 4g á. Trộn đều lên. Men này là men làm bánh mì, thì nếu các bạn không có tìm mua được có thể tham khảo cái đường link mình để ở phần mô tả để các bạn xem. Rồi mình sẽ nhồi 15 phút ha. Nhồi cứ động tác vậy nè. Sau 15 phút mình nhồi bột thì khối bột của mình nó sẽ chảy và nó lõn vậy. Các bạn để trên cái tay tự động bột nó sẽ chảy ơn xuống, và trong bột nó có nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ đó. Vậy là bột của mình nó đạt rồi và nó không có dính tay. Những cái bong bóng nó nổi lên nhiều vậy nè. Rồi các bạn sẽ đậy lại và bây giờ mình ủ ha. Trời nắng cho nên mình ủ 1 tiếng là được à. Tiếp theo thì mình dùng ở đây 150g đường, thêm chút muối. Và nước cốt dừa thì mình dùng 300ml nước cốt dừa nha. Nước cốt béo để cho bánh của mình nó ngon. Các bạn nấu chỉ cần cho đường nó tan là được không có cần phải nước cốt nó sôi đâu. Mình nấu cái bước này giúp cho đường nó nhanh tan, chút trộn vô bột nó dễ hơn. Rồi bây giờ sẽ để yên nha, mình phải chờ cho nó nguội hẳn luôn. Quay trở lại thau bột thì nắng 35 độ, mình phơi nắng 1 tiếng đồng hồ là bột nó nở lên vậy nè. Rất là xốp luôn, bột nó nở lên gấp đôi. Nếu như mà trời mát thì các bạn ủ 2 tiếng. Cái nước cốt dừa đường này là nó phải thật là nguội luôn thì mình mới cho vô trong bột nha. Còn nếu mà nó còn nóng các bạn cho vô là nó bị chết phần men một chút nữa mình hấp lên nó không có nở đâu. Rồi bây giờ trộn đều lên, cho bột nó quyện đều vào trong nước cốt dừa đường. Ở trong bột hồi nãy là mình có nước dừa tươi rồi, cho nên cái lượng đường mình dùng chỉ nửa chén. Trộn đều lên xong thì các bạn sẽ khuấy chút xíu nha, khoảng chừng 3 phút. Cái bước khuấy này cũng giúp cho bánh có nhiều rễ tre. Mình sẽ lọc lại qua cái gây để cho những cái lợn cợn cơm rượu lúc ban đầu mà nó còn hơi cái sát thì mình bỏ đi. Mình lọc bột cho kỹ thì bột bánh của mình nướng lên nó mịn, nó không có bị lợn cợn Rồi bây giờ sẽ để yên, mình đậy kín thêm nửa tiếng đồng hồ nữa là được. Phần bột này mình để nửa tiếng rồi, bây giờ các bạn sẽ khuấy đều theo bột lên nha. Lúc này thì những cái bong bóng li ti nó xuất hiện nhiều lắm, bánh của mình nó mới ngon. Còn nếu mà các bạn làm bột chưa có dậy mà mình đi nướng là bánh không có nở đều. Đây, để gần cho các bạn xem, những cái bong bóng li ti bắt đầu nó bể ra từ từ vậy nè, là bột nó được rồi đó. Mình sẽ quét sơ một lớp dầu làm nóng cái khuôn, mình dùng đây là cái khuôn bánh khọt gót một lớp phân nửa khuôn trước nha, để cho nó chín đều và các bạn để mức lửa nhỏ nha, đừng không có sợ là nó bị chảy xung quanh đâu. Và mình đậy nắp lại chút xíu. Sau 3 phút thì mình mở nắp ra được rồi. Rồi bây giờ các bạn sẽ gót tiếp vô cho nó đầy cái khuôn. Mình gót bột 2 lần, vậy là cái bánh của mình nó chín kỹ và nó có rất là nhiều rễ tre luôn. Các bạn không có sợ bên trong nó còn bột mà ở bên ngoài nó bị khét.
Rồi bây giờ các bạn sẽ gót phủ đều lên cái dành của cái khuôn á. Mình làm cái kiểu bánh bò truyền thống hồi xưa nè, làm nó sẽ có cái viền bánh, cái viền này nó giòn ngon. Rồi bây giờ sẽ để lửa nhỏ và đậy nắp lại chờ cho bánh nó vàng. Tùy theo cái lửa mà các bạn để thì từ 5 đến 7 phút là bánh nó chín nè. Các bạn thấy cái mặt ở bên dưới nó vàng đều là được. Đây là cái bánh của mình nướng vừa vàng nè, thì cái bánh nó có cái độ mềm, xốp. Còn các bạn nướng cho nó vàng nhiều hơn á, thì ở xung quanh cái viền nó giòn rụm luôn, ăn giống như là bánh tráng kẹp vậy đó. Đây là mình có nướng bằng cái chảo nha, chảo này là chảo 18, cũng làm nóng chảo quét sơn lớp dầu. Các bạn gót bột vô và mình đậy nắp để lửa thiệt là nhỏ cho bánh nó chín vàng đều. Nó vàng khoảng chừng 15 phút á, xung quanh nó vàng vậy nè, ở chính giữa các bạn thấy cái bột nó trong veo vậy là bánh nó chín rồi nha. Có thể nướng thêm một cái mặt ở trên nữa hoặc là để vậy cũng được. Bánh mình nướng xong thì mình sẽ lấy ra khỏi khuôn. Thì với cái lượng bột này là mình nướng 3 cái khuôn bánh khọt nhỏ nhỏ vào một cái chảo 18 cm ha. Chảo thì mình nướng hai mặt, cái mặt trên thì mình nướng nhẹ thôi, còn mặt dưới là nó vàng chín này, rất là thơm luôn. Mình còn một cái khuôn nằm ở trên cái khuôn bánh khọt nữa đó. Cái này là mình nướng nó hơi vàng đều thì nó sẽ giòn rụm vậy nè. Còn cái này nướng nó hơi trắng thì cái bánh của mình nó xốp và nó mềm ngon lắm, nó không có bị khô á. Bên trong bánh rất là mềm luôn, ra những cái khuôn giống như là mình làm bằng cái khuôn nhỏ mà mình đem đi nướng trong lò vậy đó. Bên trong rất là nhiều rễ tre ha, bột thì nó trong veo luôn nè, thơm và mềm lắm. Làm bánh bò nướng mà mềm là cái bánh nó mới ngon, còn các bạn làm mà nó bị nguội, nó cứng là bánh nó không có được hấp dẫn Có cái phần cơm rượu vô thì cái bánh nó thơm cái mùi bánh truyền thống và giúp cho bột của mình nó mềm hơn. Còn men là giúp cho mình làm nó rút ngắn thời gian ủ bột. Còn đây là mình nướng bằng cái chảo nè, mình cắt ra cho các bạn xem. Cái lớp bột nó dày thì mình thấy rễ tre nó nhiều. Bánh cũng cực kỳ là mềm luôn Bên trong rễ tre đặc ngạt luôn nè, từ trên xuống dưới bánh không hề bị chai. Nhìn ngon quá ha. Làm bánh bò không có khó, quan trọng là mình nhồi bột cho bột nó tới, xuất hiện nhiều cái bong bóng thì mình ủ, và ủ thì nở gấp đôi bột nó mới được. Bánh ngon và đơn giản thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh, ủng hộ mình. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh bò nướng chảo mềm xốp ngon. Chỉ cần bỏ ra ít phút trộn bột thôi, không có cần nhồi mà bánh của mình xốp và bên trong có rễ tre. Ở đây là mình dùng 400ml nước cốt dừa, phần nước cốt này là mình ép ra từ 300g dừa nạo rồi thêm nước sôi nha. Bên đây là 100g bột mì số 8, cái loại thấp protein và 150g bột gạo, loại nào cũng được, 150g đường, thêm chút muối, và đây là men khô, men ngọt nè. Mình sẽ lường cái phần men này một muỗng cà phê lưng thôi ha, là khoảng 3g men, đừng có đầy quá. Cái lượng đường là nửa chén, mình cho hết vô trong thau. Các bạn thêm chút muối nè. Nước cốt dừa đặc thì cái bánh của mình nó béo, còn lỏng thì nó ít béo vậy thôi chứ không có ảnh hưởng gì đến chất lượng của bánh nha. Cái độ xốp mềm thì là do cái phần bột mình trộn thôi Rồi mình trộn cho thật đều xong. Bây giờ các bạn sẽ lấy bột mình cho vô ha. Đây là bột mì số 8, cái loại mà thấp protein, thì cái bánh của mình nó xốp hơn. Còn nếu mà không tìm được thì dùng cái loại bột mì đa dụng luôn cũng được, không sao nha. Cái phần bột gạo thì mình có bột gạo lọc thì mình dùng cái bánh nó không có bị hôi, còn không có thì mình dùng cái tinh bột gạo loại mịn cũng được luôn. Trộn cho hỗn hợp của mình nó đều lên. Do ở đây là mình dùng cái bột gạo lọc dạng hạt cho nên nó sẽ hơi đặc và mình trộn nó hơi khó một chút. Các bạn trộn cho nó kỹ. Xong rồi cái mình lọc nó qua cái gây nha, để bảo đảm cái phần bột của mình nó mịn và những cái dơ mình bỏ đi. Mình khuấy nó nè. Nếu mà các bạn trộn bột mà lỏng quá là cái bánh nó không có xốp, thì mình chịu khó mình khuấy một chút
mà cái bánh ra nó sẽ ngon. Rồi phần bột mình đã làm xong rồi ha, trộn với chút xíu thôi à, gây bột là đã có cái thau bột rồi. Mình sẽ đậy kính và mình ủ từ 1 tiếng cho đến 1 tiếng rưỡi đồng hồ. Trời cũng nắng cho nên là mình ủ ở đây 1 tiếng rưỡi. Còn nếu mà trời mát quá thì có thể lên 2 tiếng luôn. Nếu mà các bạn phơi nắng thì trong vòng 1 tiếng là bột nó dậy và nó nở lên gấp đôi à. Những cái bọt khí li ti nè, các bạn thấy nó sẽ xuất hiện nhiều và nó bể ra từ từ thì bột của mình nó mới đạt. Để nướng bánh thì mình quét sơn lớp dầu vô trong cái chảo và chảo chống dính nha, cho nó đừng có bị dính bánh. Làm nóng chảo với lửa trung bình nhỏ và mình gót bột vô. Thì các bạn dùng cái giá mình khuấy đều cái viền để tạo cái viền cho một chút, cái viền này nó sẽ mỏng và nó giòn ngon. Đậy nắp lại mình chờ một chút xíu. Rồi quay trở lại ha. Các bạn kiểm tra nhìn thấy cái viền bánh nó vàng là ở dưới cái mặt, ở bên dưới nó sẽ chín vàng và ở chính giữa nó không có còn bột ướt nữa là bánh nó chín. Các bạn để lửa lớn quá thì nó sẽ bị khét, mà ở giữa cái phần bột ướt nó chưa có kịp chín thì mình nướng mình phải để lửa nhỏ và các bạn mình canh lửa thì cái bánh của mình nó sẽ không có bị khét. Bây giờ sẽ lấy bánh ra ha. Rất là xốp và mềm tay, cầm lên nó nhẹ lắm. Bên mặt ở trên rất là bóng ha, ở dưới thì vàng đều nè, tròn cái viền. Còn các bạn để nguội thì nó sẽ mềm, khi mà mới nướng ra là cái viền nó giòn rụm luôn á. Bên trong rất là xốp và nó có rễ tre nữa. Làm cái kiểu này thấy không có cần khó, đơn giản mà bánh đã ngon rồi nè. Ngoài cái nướng thì các bạn cũng có thể hấp cũng ngon luôn nha. Thì mình nướng lửa nhỏ nhỏ để cho nó chín từ từ thì nó không có bị khét. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bò nướng xốp mềm theo cái kiểu mới. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh bò rễ tre. Bánh bò hấp hay là bánh bò nướng gì cũng ngon luôn, mà mình không có cần dùng chảo, không có cần đến lò nướng. Bánh rất là nhiều rễ tre, dai mềm và trong, ăn thơm ngon lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng nắm lá dứa sắc nhỏ ra. Sau đó thì các bạn cho vào cối sinh tố mình xay cho nó nhanh ha. Thêm nước vô, các bạn xay xong rồi thì mình lọc nó lại. Cái phần này chọn lá dứa già vậy nè thì nó mới đậm màu. Tiếp theo thì mình dùng ở đây 300g bột gạo thì lường bằng 2 chén ăn cơm cái loại bột gạo lọc dạng hạt. Thì mình dùng cái hiệu này. Các bạn dùng loại mịn cũng được luôn. Bên đây là 150g đường và 250ml nước dừa tươi cùng với 250ml nước lá dứa xay. 1 muỗng cà phê men khô, thêm chút muối. Rồi các bạn sẽ cho hết 2 chén bột gạo vô trong thau nha. 1 muỗng cà phê men tương đương 4g. Nước lá dứa 1 chén và nước dừa tươi cũng là 1 chén luôn. Thì tổng cộng mình dùng 2 chén bột và 2 chén nước. Nhưng mà nước thì các bạn lường cho nó hơi lưng nha, đừng có dùng quá là bánh nó không có được ngon. Mình cho hết cái phần nước lá dứa vô luôn nè. 1 chén thì mình nhồi là nó vừa luôn nó không có bị quá khô đâu. Nhồi đều vậy nè. Các bạn nhồi ít nhất cũng khoảng 10 phút nha. Nhồi đến khi nào mà mình thấy ở trong bột nó chảy loãng, mình cầm lên tay tự động nó chảy xuống. Bây giờ sẽ đậy lại ủ từ 1 tiếng rưỡi cho đến 2 tiếng đồng hồ. Trong thời gian này thì mình đi nấu nước đường nè. Cho hết phần đường, phần muối vô. Cùng với 1 chén nước dừa tươi. Thì 2 loại mình dùng là 500ml. Nếu mà các bạn thích cho cái bánh của mình nó dai nhiều thì mình dùng khoảng 450. Tổng cộng gồm nước lá dứa và nước dừa tươi. Nấu để cho đường nó tan ra thì nước dừa của mình vậy là được rồi nè, tắt bếp. Quay trở lại thau bột nãy giờ mình đem phơi nắng 1 tiếng rưỡi đồng hồ rồi đó. Bột nó sẽ nở lên gấp đôi lúc ban đầu và các bạn thấy ở trong bột nó xốp lắm. Mình làm vậy thì bánh của mình nó mới ngon. Rồi mình sẽ cho hết cái phần nước dừa tươi, mà nhớ là phải để cho nó thiệt là nguội ha.
Trong thời gian mà ủ bột là các bạn cho lên bếp mình nấu là vừa. Đợi khi mà bột nó nở là nước đường của mình nó cũng nguội. Khuấy cho thật là đều lên. Sau đó thì các bạn sẽ đánh bột nha. Cái bước này thì mình làm khoảng 5 phút của mình nó thơm. Rồi bây giờ mình sẽ đậy kính và mình ủ thêm tiếng đồng hồ nữa. Có nhiều ở trong bột và bột mình thấy nó sẽ xốp hơn nhiều á. Sẽ lọc nó lại qua cái rây để cho bảo đảm phần bột của mình nó mịn hơn. Rồi cho vào trong cái ca có cái mỏ nhọn dễ gót bột. Khuôn hôm nay mình dùng là cái khuôn bánh bông lan chống dính. Khuôn này thì các bạn mua ở trong cái giỏ hàng ở góc dưới màn hình ha. Mình sẽ làm nóng khuôn bằng dầu ăn một lớp mỏng thôi. Khi khuôn nó nóng mình để ở mức lửa thấp. Sau đó thì các bạn hãy gót bột vô. Và mình đừng có gót nó đầy quá nha. Trừ hao chút nó còn nở lên nữa đó. Gót xong hết thì cứ để yên. Mình để cho nó sủi bọt lên vậy nè. Thì đây chính là rễ tre. Rồi sau đó các bạn hãy đậy nắp lại. Đừng có đậy sớm quá. Nướng thì các bạn canh lửa nhỏ nhỏ vừa vừa. Mình nướng từ 5 phút đến 7 phút là nó chín. Bây giờ mình kiểm tra nha. Thấy nó vàng đều ở bên dưới là nó chín rồi. Còn nếu mà các bạn không canh lửa coi chừng nó dễ khét á. Các bạn cứ để lửa ở mức thấp thôi. Xung quanh nó sẽ nóng đều luôn á. Cái khuôn bằng gang. Sau đó bây giờ mình sẽ lấy bánh ra nha. Bánh có màu xanh nhìn bắt mắt nè ha. Lấy bánh ra thì các bạn xếp nó qua bên đây. Thì bánh bò này nó có cái độ dai ngon. Mình không có sợ nó bị xẹp đâu. Nếu mà làm bánh bông lan thì các bạn để chồng nó lên vậy thì sợ nó bị xẹp mất cái hoa văn đẹp của cái bánh. Làm tương tự tiếp nha. Các bạn cứ để ở mức lửa thấp. Đừng có cao quá là được à. Nướng này nhanh lắm. Nướng chút xíu là xong à. Đậy nắp chút xíu là mình đã nướng xong hết hoàn toàn cái phần bột bánh rồi. Chỉ với 2 chén bột mà ra rất là nhiều bánh luôn. Cái khuôn nhỏ nhỏ mình nhìn thấy nó cũng ngon bắt mắt. Ăn nó lại không có bị ngán nữa nè. Kết hợp thêm cái mùi thơm ngon từ lá dứa. Bánh bò mà làm cùng với nước dừa tươi thì các bạn ăn nó ngọt và nó ngọt thanh. Nó ngon hơn so với mình làm nước lọc. Còn nếu mà thích béo thì các bạn thay nước dừa tươi bằng nước cốt dừa ha. Hoặc là thích cái bột của mình nó màu trắng thì các bạn dùng hoàn toàn bằng nước dừa tươi và nước cốt dừa luôn, không có cần dùng nước lá dứa. Bánh nướng thì nó cũng thơm mà. Cho chút xíu nước lá dứa vô để tạo thêm cái hương thơm ngon nữa. Đó, các bạn thấy cái bánh ngon ha. Dai mềm và rễ tre nó trong veo à. Cái bánh nó từ trên xuống dưới rễ tre đầy luôn, không hề bị chai. Có độ mềm và độ xốp. Là 500ml chất lỏng cho vào thì mình thấy bánh của mình nó vừa ngon nè. Bánh nướng thì các bạn để nguội. Nó sẽ hơi khô hơn so với bánh hấp. Nhưng mà nó thơm hơn. Công thức này thì mình áp dụng luôn bánh hấp cũng ngon luôn nha. Cũng làm tương tự vậy thì cho vào trong khuôn hấp à. Bánh bò thì quan trọng nhất chính là cái bước các bạn nhồi bột. Mình nhồi cho kỹ, ủ bột nó đạt thì bánh nướng lên nó sẽ ngon. Còn các bạn làm mà bột nó chưa tới mà đi nướng là nó sẽ bị chai, chưa có rễ tre nha. Và mình có bán thêm cái sản phẩm ở góc dưới màn hình. Các bạn tham khảo và mua ủng hộ mình nha. Làm cái món bánh bò nướng nha. Với cái cách làm này thì ai cũng có thể làm thành công món bánh bò nướng ngon với chảo nè. Đặc biệt cái bánh mềm xốp và có rất là nhiều rễ tre luôn. Bánh này dù để nguội cũng không có bị cứng luôn ha. Dễ làm lắm, không có cần lò nướng. Chỉ với cái chảo thôi thì các bạn đã có bánh bò ngon ngay tại nhà thưởng thức rồi. Ở đây là mình có 270g bột gạo. Thì mình dùng cái loại bột gạo to vậy nè. Bột gạo lọc nó sẽ có nhiều rễ tre hơn. Còn không có thì các bạn dùng bột gạo tẻ loại mịn cũng được ha. 30g bột năng là tổng cộng hai loại bột mình dùng là 300g. Bên đây là mình có nửa chén cơm rượu nè. Cơm rượu này là mình làm các bạn có thể xem thêm trong phần mô tả đường link video ha. 100ml nước nữa. Rồi bây giờ sẽ pha bột. Mình cho hết 2 lần lượt 2 loại bột vô nè.
300g thì 200g cơm rượu. Xong rồi cái mình rửa tay cho sạch, dùng tay để nhồi bột. Cái hơi ấm ở trong tay á sẽ giúp cho bột của mình nó nhanh nở và nó dậy ngon. Còn các bạn bao tay cũng được nữa, thì mình nhồi nó hơi lâu một chút. Bóp đều ra cho phần bột nó tơi ra một cái, rồi mình cho nước vô từ từ. Cái lượng nước này á, thì từ 100 cho đến 150ml tùy theo cơm rượu của các bạn chọn cái phần cơm nhiều hay là nước nhiều. Cho nên là mình cho vô từ từ. Đây mình bóp vậy nè, một chút xíu á, cái phần bột của mình á, nó ngấm vô cơm rượu á, là bột nó sẽ loãng. Còn nếu mà các bạn cho nước nhiều quá nó lỏng, mình khó nhồi lắm. Thì khoảng chừng 15 phút để giúp cho bột của mình nó nở đều và nó có nhiều để tre. Cứ nhồi đều vậy nè. Bột mà các bạn nhồi khoảng 15 đến 20 phút á, thì đây là cái lượng ít thôi. Còn nếu nhiều hơn á, là các bạn phải tăng thời gian nhồi lên nha. Mình nhồi xong thì mình thấy bột á, nó xốp và mình cầm lên tự động bột nó sẽ chảy lõn ra vậy là bột của mình đã đạt rồi. Xong cái bước nhồi rồi đó. Thấy bong bóng á, nó nở nhiều vậy nè, nó nổi đều lên trên bột là bột nó mới được ha. Thời gian ủ lần đầu là từ 2 cho đến 3 tiếng đồng hồ. Mình chuẩn bị tiếp là 350ml sữa tươi. Các bạn có thể dùng nước cốt dừa hoặc là nước dừa tươi cũng ngon luôn. Bên đây là mình có 200g đường, là cái bánh của mình nó đậm đà đó. Thêm chút muối nữa cho nó ngon. Rồi bây giờ cho muối vô cái nồi nè. Các bạn sẽ cho đường vô, còn nếu ăn ít ngọt hơn thì giảm đường lại. Rồi mình cho sữa tươi vô. Tại vì sữa tươi này là mình dùng cái loại không có đường, cho nên là cái lượng đường 200g. Còn các bạn dùng nước dừa tươi thì giảm đường lại. Mình sẽ nấu khuấy ha. Vừa nấu mình vừa khuấy vậy nè, cho phân nửa cái lượng sữa tươi thôi. Tại vì sữa tươi mà các bạn nấu trên bếp lâu nó cũng bị mất cái mùi sữa không ngon. Mình nấu cho đường nó tan là được, không có cần phải sôi đâu. Thấy phần đường nó đã tan hết, vậy là được rồi nè. Cái lượng sữa tươi nãy còn lại mình cho vô luôn nha. Thì cái phần nước đường này nó sẽ nguội lại à. Mình khuấy cho nó nguội hẳn luôn thì mình mới cho vào trong bột được. Quay trở lại thao bột. Thời gian mình ủ ở đây là 2 tiếng rưỡi đồng hồ á. Đến khi nào mà các bạn thấy bột nó nở lên gấp đôi vậy nè, và có cái độ xốp á. Mình thấy cái bột rất là xốp luôn ha. Tại vì mình đem phơi nắng cho nó nhanh á. Nắng ở ngoài là 35 độ C á, cho nên là bột của mình nó nhanh nở lắm. Trộn đều lên. Rồi các bạn sẽ cho cái phần nước đường sữa tươi hồi nãy vô. Nhưng mà nhớ là mình nấu cái nước đường sữa tươi này mình nấu trước đi ha, cho nó nguội. Cái thời gian chờ ủ bột thì các bạn đi nấu đi. Vậy đó, nó nguội mình cho vào bột á. Bột của mình nó sẽ không có vị chai. Nếu mà các bạn cho cái nước đường này mà nó nóng vô á, là men nó chết luôn á. Thì bánh nó sẽ chai á. Cái bước ủ thứ hai nó không có nở nữa đâu. Trộn thật là đều lên. Thì bây giờ mình thấy cái bột của mình nó lõn ra ha. Rồi các bạn sẽ cho hết vô luôn. Rồi mình cũng trộn đều lên. Khi bột đã đều thì mình ủ tiếp từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ ở cái bước ủ thứ hai. Quay trở lại thao bột. Đến khi nào mà các bạn kiểm tra mình thấy nó nở nhiều cái bong bóng bọt lên á, bột á nó sẽ xốp hơn. Cái bước ủ này nó không có nở gấp đôi đâu, nhưng mà nó sẽ có nhiều cái bong bóng bọt li ti. Mình sẽ rây bột lại để cho bột của mình nó mịn hơn. Một chút nữa mình nướng cái bánh lên đó, cái bánh nó mịn. Các bạn nhìn kỹ thì mình thấy những cái bong bóng nhỏ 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 á, nó nở li ti á, thì bột nó mới được nha. Mình ủ cũng khoảng 1 tiếng đồng hồ á, phơi nắng. Phần bột mình đã rây cho nó mịn rồi, cái phần lợn cợn này sẽ bỏ đi. Thêm vào trong bột muỗng canh dầu ăn, rồi cái khuấy đều lên. Dầu ăn nó sẽ giúp cho những cái bong bóng li ti á, nó bể đi và bột nó mịn hơn. Mình quét sơ một lớp dầu vào chảo làm nóng cái chảo. Thì mình để ở mức lửa vừa thôi. Rồi chảo nóng thì các bạn hãy cho bột vô. Mình làm cái bước này giúp cho bánh nó sủi bọt á, nó có nhiều để tre. Các bạn chờ chút xíu ha. Cho nó sủi lên thì mình hãy đậy nắp. Khi mà đậy nắp á, thì các bạn nhớ mình xoay cái chảo, và lúc này mình để mức lửa thấp thôi để cho nó chín đều.
Thời gian một cái bánh này là khoảng 10 cho đến 15 phút là nó chín nè. Qua xung quanh nó vàng ngon quá nè. Ở chính giữa thì nó nở dung cao lên, có cái độ xốp nè. Các bạn thấy cái bánh của mình nó cái mặt dưới nó vàng đều là được rồi. Mình trở bề lên. Hoặc là muốn nướng một mặt thì vậy là nó chín rồi nha. Ngon quá nè, màu vàng ươm tự nhiên luôn. Cái bánh mình cho sữa tươi, nhìn cái bánh nó cũng bóng và trắng nữa. Mình nướng thêm một mặt nữa ha. Cho cái mặt thứ hai nó vàng, hai mặt vàng đều thì cái bánh bò nướng của mình nó thơm lắm. Rồi vậy là được rồi nè, sẽ lấy bánh ra. Bánh bò nướng thơm phức luôn. Nướng bằng chảo, siêu ngon, siêu dễ. Ai cũng có thể làm được luôn á. Hai cái bánh mình nướng xong. Cái lượng bột này thì mình nướng bằng 2 chảo á, là nó vừa luôn. Cái bánh cũng mỏng vừa, không có quá dày. Còn các bạn thích cái bánh nó nhỏ và nó dày hơn thì mình chọn cái chảo nhỏ hơn chút. Thấy bánh nhiều rễ tre nè ha. Từ trên xuống dưới rễ tre đặc ngạt luôn, không có bị chai. Mà trắng tinh và xốp ngon nữa. Ăn mà ít béo quá thì mình dùng sữa tươi. Nhưng mà sữa tươi thơm lắm nha, không có thua gì nước cốt dừa và nước dừa tươi đâu. Thử một lần để cảm nhận được cái bánh bò nướng với sữa tươi. Bánh rất là ngon luôn á, cầm lên nó xốp mềm, không có bị cứng. Bên trong thì rễ tre nè. Bánh bò mà làm thành công là cái bánh của mình nó phải xốp. Mình cầm lên nó nhẹ tay. Và bánh rễ tre thì cái bước quan trọng nhất chính là các bạn nhồi bột. Mình nhồi kỹ thì bánh có nhiều rễ tre. Và mình ủ cho đến khi mà nồi bột nó nở gấp đôi thì bánh nó mới thành công. Còn các bạn gấp mình ủ chưa có kịp tới mà mình đem đi nướng hoặc là mình đem đi hấp thì cái bánh nó chưa có kịp nở là nó sẽ bị chai ha. Và các bạn nhớ cái lượng nước và cái lượng bột mình phải lường cho chính xác thì bánh nó mới ngon. Độ ngọt rất là vừa luôn, đậm đà, thơm cái mùi sữa tươi và có thêm cái mùi của cơm rượu Bánh bò làm cơm rượu thì nó thơm, cái mùi truyền thống rất là hấp dẫn. Mà mình làm cơm rượu thì thời gian ủ nó lâu hơn chút, nhưng mà nó ra được cái vị ngày xưa ngon lắm. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.